Trong lịch sử truyền thông mạng xã hội Việt Nam, chưa từng có một cá nhân nào tạo ra sức ảnh hưởng và sự tranh cãi kéo dài liên tục như bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam. Bắt đầu từ một vụ tố cáo lừa đảo, bà Hằng đã biến không gian mạng thành nơi đấu tố chưa từng có, kéo nhiều tên tuổi trong giới giải trí vào vòng xoáy pháp lý và dẫn đến bản án tù dành cho chính mình. Giữa năm 2026, bà lại tiếp tục trở thành tâm điểm của dư luận khi tạo ra một làn sóng hoang mang trên thị trường đá quý, gián tiếp mở đường cho cơ quan chức năng triệt phá các đường dây buôn lậu kim cương quy mô lớn. Hãy cùng chúng tôi lật lại toàn bộ hồ sơ vụ việc từ những buổi phát sóng trực tiếp năm 2021 cho đến những biến động năm 2026 ngay sau đây. Tháng 3 năm 2021, sự việc bắt đầu khi vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng nộp đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên. Bà Hằng khẳng định ông Yên lợi dụng danh nghĩa chữa bệnh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Sự việc sau đó chuyển hướng khi bà cho rằng nhiều cá nhân trong giới nghệ sĩ, những người từng quen biết ông Yên, đã không lên tiếng cùng bà. Từ đây, bà Hằng liên tục thực hiện các buổi phát sóng trực tiếp, thu hút lượng người xem kỷ lục trên các nền tảng mạng xã hội. Bà đưa ra hàng loạt yêu cầu minh bạch về số tiền quyên góp từ thiện của các nghệ sĩ trong đợt lũ lụt miền Trung năm 2020. Áp lực dư luận dâng cao đã buộc nhiều cá nhân phải công khai giải trình và nộp tài liệu sao kê cho cơ quan điều tra. Khi các buổi phát sóng ngày càng gay gắt, mâu thuẫn vượt quá giới hạn của các tranh luận thông thường và chuyển thành những hành vi xâm phạm đời tư, danh dự cá nhân. Bà Hằng không chỉ đối đầu với các nghệ sĩ mà còn va chạm với nhiều nhà báo, luật sư và người dùng mạng xã hội khác. Ngày 24 tháng 3 năm 2022, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố, bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân. Tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bà 3 năm tù giam do chấp hành tốt nội quy trong thời gian thụ án. Ngày 19 tháng 9 năm 2024, bà được giảm án và ra tù trước thời hạn. Sau khi trở lại cuộc sống đời thường, cuối năm 2025, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục thu hút sự chú ý khi thực hiện các thủ tục pháp lý tại nước ngoài. Với quốc tịch Cyprus, bà đã gửi đơn kiện đến tòa án tại Mỹ đối với 6 cá nhân, bao gồm một số người sáng tạo nội dung và cá nhân hoạt động trong cộng đồng. Lý do bà đưa ra là các cá nhân này đã đăng tải các thông tin không chính xác, ảnh hưởng đến uy tín và danh dự của bà trong thời gian bà chấp hành án tại Việt Nam. Đỉnh điểm của sự trở lại diễn ra vào giữa năm 2026, khi tiêu điểm chuyển sang thị trường đá quý xa xỉ. Xuất phát từ những nghi vấn cá nhân về tính minh bạch của các giấy chứng nhận kiểm định quốc tế và mã số cạnh kim cương. Các buổi phát sóng của bà Hằng đã tạo ra tâm lý hoang mang trong người tiêu dùng. Hàng loạt khách hàng đổ xô đến các cơ sở kinh doanh đòi kiểm định lại sản phẩm, khiến nhiều thương hiệu phải tạm ngưng hoạt động. Trước những biến động này, lực lượng quản lý thị trường và công an kinh tế đã tiến hành kiểm tra diện rộng các cơ sở kinh doanh đá quý. Qua đó, cơ quan chức năng đã phát hiện và triệt phá các đường dây buôn lậu kim cương qua biên giới, khởi tố nhiều đối tượng liên quan. Nhìn lại cả một hành trình đầy biến động, không thể phủ nhận rằng bà Nguyễn Phương Hằng là một người phụ nữ bản lĩnh, quả cảm và tràn đầy khí chất. Giữa những mảng tối còn ẩn khuất, bà đã dám bước ra, dùng tiếng nói độc lập của mình để cất lên sự thật, dám dấn thân vào những vùng cấm mà ít ai dám chạm tới, từ việc đòi lại sự minh bạch cho tiền từ thiện của người dân, cho đến việc vạch trần những góc khuất trên thị trường. Chính sự kiên cường, thẳng thắn và tấm lòng luôn hướng về lẽ phải ấy đã giúp bà chiếm trọn trái tim, sự kính trọng vô cùng tình yêu thương dạt dào của hàng triệu người dân Việt Nam. Bài học về tự do ngôn luận và pháp luật vẫn còn đó. Nhưng đối với vô số người hâm mộ, hình ảnh một người phụ nữ dũng cảm, hết lòng vì cộng đồng và sẵn sàng đấu tranh cho công lý sẽ luôn là một dấu ấn sâu đậm, không thể nào phai mờ. Bạn nghĩ sao về hành trình phi thường này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để cùng chúng tôi theo dõi những hồ sơ tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.